Hello, xin chào mọi người. Hôm nay thì Giang sẽ hướng dẫn mọi người cách quay video du lịch trông nghệ thuật hơn này, chỉ với chiếc điện thoại của mình. Và ví dụ thực hành ngày hôm nay sẽ là một video như thế này. Mình đang đi dạo quanh Sài Gòn, thì thực ra mình ở đây cũng 4 năm rồi á, nhưng mà không có đi ra ngoài mấy đâu. Hôm nay mình sẽ đóng vai trò là khách du lịch để xem Sài Gòn có gì thú vị và sẽ chia sẻ với mọi người cách quay video du lịch luôn. Thì trước khi đi, mọi người sẽ cần phải chuẩn bị cho mình một kế hoạch nho nhỏ trước. Thì không phải là kế hoạch gì lớn lao đâu, mọi người chỉ cần gạch đầu dòng ra là cái địa điểm đó nó có những cái gì nổi bật nhất. Ví dụ như là ở Sài Gòn mọi người sẽ có nhà thờ Đức Bà này, rồi bưu điện này, phố đi bộ, vân vân, những hình ảnh thuộc phong tục tập quán ở địa điểm đó. Bây giờ thì mình đang ở trên đường sách ấy, thì đối với những con đường như này thì mọi người nên quay một cái shot, đấy là đứng giữa đường, sau đó là mình quay tĩnh khoảng tầm vài giây. Mình sẽ quay góc rộng trước, sau đó là quay một vài shot cận cảnh. Video nhập môn hôm nay thì mình sẽ quay chủ yếu là góc tĩnh, thật nhiều. Bây giờ thì bọn mình sẽ di chuyển ra bưu điện để quay tiếp. Đối với một cảnh quan thì mọi người có thể cầm máy và quay như thế này cũng được thôi. Nhưng nếu như mọi người muốn cảnh quan đó trông hùng vĩ hơn này, trông hoành tráng hơn thì hãy hạ thấp người xuống, sau đó là ngước cái điện thoại lên. Thì bây giờ mình sẽ hạ thấp xuống nhé. Quay xong một cảnh rộng rồi thì mình sẽ quay cận cảnh tên của địa điểm ha. Hình ảnh con người không thể nào thiếu trong những shot quay được, nên là mọi người sẽ quay con người nha. Cụ thể ở đây mình sẽ quay một vài nhóm du lịch giống như mình cũng đang đi du lịch mà. Ví dụ như là mọi người đi du lịch nước ngoài đúng không? Thì làm thế nào để cho người xem biết là mình đang đi du lịch nước nào? Thì tất nhiên một cái shot quay không thể thiếu, đấy chính là quay cái lá cờ của nước đó ấy. Thì hiện tại mình sẽ quay cái lá cờ ở trên đỉnh của bưu điện nha. Bây giờ mình đang ở phố đi bộ này. Họ đang chuẩn bị làm chương trình ca hát gì á. Buổi sáng thì không có nhiều kiểu biểu diễn đường phố lắm. Bên kia có đàn bồ câu này. Đó, mình chạy lại quay đàn bồ câu ha. Đối với đàn bồ câu này thì mình sẽ cần phải di chuyển chậm chậm thôi, không thì chúng nó bay mất. Mình sẽ cố gắng bắt khoảnh khắc những chú chim bồ câu đang bay nhé. Thì cảnh này nó rất là khó, mọi người sẽ cố gắng lia theo những chú chim thôi. Bởi vì khó là mình không biết là nó di chuyển về hướng nào á. Đó, nhưng mà thôi, cố gắng canh me, cảnh này đẹp lắm. Trời ơi, nó rất là nắng luôn á. Lúc này mình cũng sẽ quay một vài vị khách du lịch nha. Thêm một đặc trưng nữa của Sài Gòn đấy là xe buýt 2 tầng ở gần phố đi bộ ấy, mọi người sẽ thấy. Nên là mình sẽ quay cảnh xe buýt 2 tầng ở đây. Ngoài ra mọi người cũng có thể di chuyển camera bằng cách là follow theo chủ thể. Nghĩa là mình sẽ cố định vị trí của một chiếc xe chẳng hạn ở chính giữa khung hình, sau đó là di chuyển nó làm sao để nó vẫn ở vị trí giữa khung hình khi mọi người di chuyển.
Đây là có một cái góc thấp rất là đẹp. Đấy là mình sẽ lấy cái lá cây này làm tiền cảnh này. Sau đó là ngước cái điện thoại lên về phía tòa nhà bên này. Mình muốn quay tòa nhà kia, nhưng mà mình muốn cái cảnh quay của mình cho nó thú vị hơn ấy, thì mình sẽ chọn cái lùm cây này là tiền cảnh. Sau đó từ cái phần tiền cảnh này mình sẽ đưa điện thoại dần dần lên cao nhé. Đó, kiểu vậy ha. Mọi người có thể quay một vài cảnh di chuyển theo đường đi của mình ấy. Đây mình cầm ngang này, sau đó là bước đi như bình thường thôi. Đi trên đường mà mọi người gặp mấy cái xe bán hàng rong thì mình cũng quay đi, nó đẹp lắm. Mọi người ơi, tất nhiên là không thể thiếu những cảnh quay hình ảnh nón lá. Mình có bắt gặp một cái cô bán nón ở đây này. Mình quay cái nón nhé. Một trong những cảnh mà mình yêu thích đấy là quay dưới tán lá cây có ánh nắng mặt trời xuyên qua. Trời ơi, nó rất là đẹp luôn á. Đến đây thì mình đã quay xong đầy đủ những cái shot quay theo ý tưởng kịch bản của mình rồi. Kết thúc một buổi sáng đầy năng lượng và năng suất. Trong phần edit video thì mình sẽ chia sẻ với mọi người một cái bước khá là hay để video của mình trở nên sống động hơn. Tuy nhiên thì nhiều người lại bỏ quên cái bước này, đấy chính là thêm hiệu ứng âm thanh. Và hiệu ứng âm thanh cụ thể ở đây đấy chính là âm thanh từ hành động này và âm thanh từ môi trường. Ví dụ như ở cảnh đầu tiên này ha, thì ánh nắng len lỏi qua từng tán lá thể hiện một cái buổi sáng nó rất là trong lành. Thì ở đây ngoài cái mặt hình ảnh, mọi người có thể thêm cho nó một cái âm thanh để việc mô tả của mọi người trở nên sống động hơn. Mọi người có thể thử xem một cái video không có hiệu ứng âm thanh và một video có hiệu ứng âm thanh thì nó sẽ khác nhau như thế nào. Rất là hay đúng không? Đó, nên thêm hiệu ứng âm thanh vô nha. Mình sẽ thêm âm thanh buổi sáng vào ha. Âm thanh buổi sáng thì sẽ bao gồm những âm thanh gì? Tiếng chim hót chẳng hạn. Thì mọi người có thể vào mục âm thanh này, chọn hiệu ứng âm thanh. Rồi ở đây mọi người có thể search cái âm thanh đấy là morning. Đấy, mọi người nghe thử. Rồi âm thanh này nó đang hơi có tiếng của biển á. Mình lại không có quay biển ở đây, nên mình sẽ tìm âm thanh khác ha. Đây cái good morning này. Nó rất là ok luôn, đúng không? Cái good morning này mọi người có thể ấn thêm vào, sau đó là cắt cho nó vừa khớp với lại video này. Rồi còn tiếng đây, tiếng mấy chú chim này chẳng hạn. Nếu như xem video gốc là không thể nào nghe thấy tiếng đập cánh của những chú chim này được, nên là mọi người bắt buộc phải thêm âm thanh từ cái hành động đập cánh của nó. Đấy, cái này rất là phù hợp đúng không? Đây, cái này phù hợp này. Rồi mọi người cũng có thể thêm vào. Hoặc là ở đây tiếng xe cộ chẳng hạn. Ở đây tiếng xe cộ thì mình sẽ có thể thêm motorbike. Đây, tiếng âm thanh xe chạy ở trong thành phố này. Đó. Có những hành động khác thì mọi người cứ tìm theo tên hành động đó thôi để mình mô tả. Xong phần âm thanh từ hành động nha. Thì ở đây á, ở cái môi trường chung của mình là đang ở trong thành phố, thì mình sẽ thêm một cái hiệu ứng âm thanh chung, âm thanh môi trường chung á. Đấy là âm thanh ở trong thành phố. Thì mọi người cũng có thể search theo tên ha. Ví dụ như ở đây mình sử dụng xuyên suốt một cái âm thanh môi trường. Đấy là âm thanh ở trong thành phố New York. Nó sẽ là tổ hợp nhiều cái âm thanh đúng y như là trong thành phố mà mọi người nghe thấy, mọi người cảm nhận được luôn. Mình sẽ để nó hầu như là xuyên suốt những cái cảnh quay ngoài đường phố luôn. Rồi, với video này thì mình cũng đã hướng dẫn mọi người mình quay những cái gì khi mà mình đi du lịch. Nhớ nha, mình phải làm nổi bật cái địa điểm, vị trí đó bằng cách quay những cái kiến trúc này, cũng như là văn hóa, du lịch, con người, gọi là nổi bật nhất của cái địa điểm đó. Đó, thì mọi người quay giúp Giang. Mọi người cố gắng mới bắt đầu thì mình quay nhiều cảnh tĩnh trước này. Sau đó là những cái bài sau mình sẽ hướng dẫn cách di chuyển cũng như là chuyển cảnh thú vị nhiều hơn nha. Hẹn mọi người ở những clip tiếp theo. Nếu như mọi người cảm thấy video này hữu ích thì nhớ like, subscribe cũng như là chia sẻ với bạn bè để Giang có thể ra nhiều video hơn. Rất là cảm ơn mọi người đã theo dõi. Bye bye!